Good morning. Today we celebrating the Ullambana festival. Ngày hôm nay là ngày Vu Lan. So thank you all for coming. Cảm ơn quý vị tới tham dự. Ullambana is a very special day for the Buddhists. Cái Vu Lan là lễ rất là đặc biệt cho cái người Phật tử. It's because the day where we practice filial piety. Đây là ngày mà chúng ta tụ họp lại để mà tu cái pháp báo hiếu cha mẹ tổ tiên. Okay, to pay filial piety to our parents. Just like the typical Buddhist teachings, cũng như những cái pháp trong Phật giáo mình. It arose because of the needs of the Buddhist disciples. Những cái pháp mà Đức Phật dạy ra đó, là nó được thanh hình là tại vì nó cần đáp lại cái nhu cầu của những cái Phật tử của Phật. Okay, so in the past, one of his big disciples is Master Mahamaudgalyayana. Trong quá khứ, một cái vị đại đệ tử của Đức Phật là ngài Mahamaudgalyayana. He personifies filial piety. Mahamaudgalyayana là tượng trưng cho cái pháp báo hiếu của Phật giáo mình. Because he's a very very filial person by nature. Tại cái ông này rất là có hiếu với cha mẹ. Okay. And he, as soon as he attained his six spiritual penetration, six spiritual powers, khi mà ngài đạt được cái lục thần thông một cái đó, việc đầu tiên ngài dùng là nhìn cái tiên nhãn coi thử mẹ mình ở đâu. The first thing he did, the first use of his spiritual powers was to use his heavenly eye to look and find out where his mother was. Because he suspected his mother would not be in good shape. Tại biết rằng mẹ mình không ở chỗ tốt đâu. Because when she was alive, she was a very very bad person. It created a lot of offenses. Tại vì lúc mà còn sống, bà tạo rất nhiều cái nghiệp. Some are very heavy, such as slandering the Buddha Dharma. Một cái nghiệp chẳng hạn rất là nặng là cái nghiệp mà phỉ báng cái Phật pháp. Okay, and never made offerings or triple jewel, không bao giờ cúng dường như tam bảo cả. And she particularly was very greedy, nhất là rất là tham lam. So after she died, he didn't know where she went. Sau khi mẹ ổng chết rồi, không biết bà đi đâu. So now that he's able to see throughout the realms, so he looked for her and found out that she fell into a hungry ghost condition. So dùng cái thiên nhãn thấy là mẹ mình đã làm ngạ quỷ. And she's very hungry, very thirsty, in very very dire straits. Đang đói khổ, rất là khổ sở, đói khát rất là khổ sở. And so he immediately flew to her and brought her a bowl full of rice and vegetarian food, I imagine. Ngài lập tức dùng thần thông bay tới mẹ mình và đem lại một cái tô cơm đầy đồ ăn, như ăn chay thì phải. You know better than giving her meat, non-vegetarian food. Ngài biết là không nên cho mình ăn đồ ăn chay, không nên cho mình ăn mặn. Thank you. Okay, because to help her, if she eats non-vegetarian stuff, she'll be creating offenses herself. Tại nếu ăn mặn thì bà sẽ tạo thêm cái nghiệp cho mình. So he offers some food, and immediately she's very hungry, and she hit one left arm hit the bowl, one hand. This is probably in India, and one hand he didn't bring her any utensils. Hồi đó chắc ở bên Ấn Độ, thành ra không đem đũa, không đem đĩa gì hết.
Thành ra bà cái lấy tay trái che lại cái tô cơm, tay phải cầm vắt một cái nắm cơm. So the right hand rolled up a bowl of rice and put it in her mouth, và để lên miệng ăn ngay lập tức. Okay, very happy to finally have some food. She's been hungry for a long, long time. Rất mừng, rỡ khi thấy được cái đồ ăn, tại vì đã đói khát rất là lâu rồi. Has anyone been ever endure hunger and thirst? Có ai đã chịu cái đói khát chưa? If you ever endure hunger and thirst for a long time, it's worse than death. Cái người nào đã chịu qua cái khổ với khát rồi, cảm thấy rằng cái khổ này nó còn tệ hơn là chết nữa. It's much worse than dying. So she endured for a long, long time. And therefore, when the bowl of rice touched her lips, it turned into charcoal because of her heavy offenses. Mặc dầu đã được cái bát cơm đó, mà khi mà cái cơm nó đụng vào cái môi bà, nó trở thành cái than cháy, nó đốt cháy cái miệng của bà. So it burned her mouth. Okay, and she cried in pain. Bà la hét đau đớn dễ sợ. So Mahamaudgalyayana couldn't do anything to help her. So he, as the sutra says, he went back to the Buddha and asked for the Buddha's help. Một kiên liên không làm gì được, thành ra trở về gặp Đức Phật, xin Phật cầu cứu. So the Buddha taught him this Dharma here that we practice this today. Ngài Bồ Kiên Liên được dạy, Đức Phật dạy cái pháp mà chúng ta tu ngày hôm nay. In order to help his current mother escape suffering, để giúp cái bà mẹ mình thoát được cái khổ nạn. Okay, by this particular Dharma, by offering a triple jewel, tại cúng dường cho Phật. In particular, you make an offering on the 15th day of the 7th lunar month. Ngày đặc biệt là ngày rằm của tháng 7, là cái ngày mà tự tứ. It's the day of Paravana, or the day of the Buddha's delight, where the Sangha throughout the 10 directions just finished the summer retreat. Cái ngày đặc biệt ngày là cái ngày mà cái tăng thập phương tam bảo tăng đã mới là kết thúc cái an cư kiết hạ. And therefore they go there and make an offerings of the food and the necessities. Tới đó dùng cơ hội đó mà tới cúng dường đồ ăn uống cho họ, và những cái vật dụng thường ngày của họ cần dùng đó, để họ có thể tiếp tục tu, so that they can continue to cultivate. Okay, and because of that blessings, the current parents will live to be 100 years free from disease. Những cái phước báo đó, cha mẹ mình kiếp đời này sẽ sống đến 100 tuổi mà không bị bệnh hoạn. And therefore, I see some kids here. There's A Lũng, and there's A Quang, A Jun as well. Who came here. So it means that their parents will live to be 100 years and free from illness. Nhưng ngày hôm nay mấy người khôn lắm, để mấy em bé tới nó thì cha mẹ nó cái đời này được hưởng cái phước đó. By this particular Dharma here, their kids, those babies' parents get the benefits themselves. Nhờ cái cơ hội này, những người vợ chồng trẻ này vẫn được hưởng cái phước như thường. Okay. And then your parents of the prior 7 generations will also be born to the heavens. Và 7 cái cha mẹ 7 đời trước của mình sẽ được thăng lên cõi trời và hưởng được tiên báo. And will enjoy heavenly blessings. They will be very happy, rất là sung sướng ở trên cõi trời. So that's what this Dharma is about. Đây là cái pháp đặc biệt của Phật giáo mình. Okay, the Buddhism puts a lot of stress. This is a fundamental duty
of all humans. Thành Phật giáo mình, Đức Phật dạy rằng đây là cái nhiệm vụ rất quan trọng cho mỗi người, là phải biết báo hiếu báo ơn cho cha mẹ mình. We need to repay kindness to our parents for their raising us, for their bearing with us. Tại vì cha mẹ đã bỏ công nuôi dưỡng cho mình, thành mình phải trả cái ơn đó. That debt there has to be repaid. Cái đó phải trả cái ơn lại cha mẹ mình. Okay? Any questions? That's the meaning of today's Dharma. Ai có thắc mắc gì không? Actually, it has many interesting aspects of this particular Dharma. Cái pháp này rất là đặc biệt ở chỗ. You see, Mahamaudgalyayana, as soon as he's able to do something, his mother, as soon as he's able to, he did something his mother right away. That's the first thing he did. Cái thứ nhất, quý vị để ý rằng là những người tu hành như Ngài Mục Kiền Liên đó, mà hiểu cái pháp rồi đó, một khi mà có cái cơ hội, có cái khả năng, việc đầu tiên là làm cho cha mẹ mình, làm lợi cho cha mẹ mình. You benefit your own parents first. That's filial piety. Đó là cái báo hiếu cha mẹ mình. Okay. We practice in Buddhism in order to benefit others. Mình tu, Phật giáo mình tu để làm lợi cho người khác. In particular, the first person you should consider benefiting is your own parents. Là cái người đầu tiên mà mình nên làm lợi là cha mẹ mình ngay lập tức. Okay. This filial piety here is the number one virtue in Buddhism. Cái báo hiếu cha mẹ là một cái đức mà quan trọng nhất trong Phật giáo mình. If you're not filial your parents, you are not worthy to be human being. Nếu quý vị mà không chịu cố gắng trả ơn cho cha mẹ mình thì mình không xứng đáng là người. Đó là bổn phận căn bản nhất của con người. That is the fundamental duty of human being, is to be filial to our parents. Okay? And that's something that we as parents need to emphasize to our children, needs to teach our children. Đó là cái việc mình phải dạy cho con cái mình. If we don't teach them, it's our fault. Nếu mình hiểu pháp, mình không dạy, là cái đó là lỗi của mình. Okay. I know in the Western culture, we're supposed to spoil our kids and nurture them and make them happy. Và cái văn hóa người Tây phương là chủ trương là mình phải nuông chiều con cái mình, cưng nó, nhưng cái đó là không phải chuyện quan trọng nhất. It's not the most important thing. If you do that, your children will have a sense of entitlement. Nếu quý vị làm như vậy, đứa con nít nó lớn lên, nó nghĩ nó có quyền hưởng được những chuyện đó. Okay? Children, we love them by teaching them the proper things. Mình thương con cái mình bằng cách mình dạy nó cái chuyện đúng. Teach them to be respectful, dạy nó biết cung kính. Teach them to discipline them, phải dạy cái kỷ luật cho nó. Okay? Otherwise, children will not grow up properly. It's upon the parents to do that. Cha mẹ là phải để ý cái chuyện đó. Because nowadays in these modern times, when you send your children to the schools, the teachers cannot teach those value systems to your children. Tại thời buổi này, quý vị dẫn con cái gửi con cái tới trường học đó, những giáo sư họ không dạy được cái chuyện này. It behooves upon the parents to instill discipline and hard work and respectfulness. Okay? And they have to earn it. Người cha mẹ là phải dạy con cái là biết nghe lời, có kỷ luật, và phải được xứng đáng. Okay? This world is the world of meritocracy. Cái thế giới là cái thế giới của cái sự xứng đáng. There's no entitlement here. Không có nên nó nghĩ rằng nó có quyền hưởng này được nọ.
Everything must be earned. Okay? Cái gì cũng phải xứng đáng mình mới cho nó, không xứng đáng không cho. If they're not worthy, we don't give it to them. Any questions? Ai thắc mắc gì không? In particular, this bothers me for quite a long time. Cuối cùng thầy nói là cái này lúc này học Phật Pháp có một chuyện làm thầy khó chịu. For a long time, I've been reading about these Buddhist teachings. Thầy đọc những cái lời dạy của Đức Phật trong cái kinh điển. And particular today, những cái ngày hôm nay, it says that you make an offering of those things up there in these particular Dharma here. Your current parents, if they're alive, will live to be 100 years and will be free from illness and be very happy. Quý vị làm như vậy đó thì cúng dường là cái pháp Vu Lan này đó, thì cha mẹ mà còn sống á, quý vị mà còn sống đó, họ sẽ sống được 100 tuổi, họ sẽ được khỏe mạnh, không bệnh hoạn và rất là vui vẻ. Is that for real? Có thiệt là không có thiệt? Don't you ever wonder? I wonder about that myself. So for many years I fretted that someone would ask me. Có nhiều năm thầy ngồi sợ, ngồi tu mà sợ. Lúc mình lên mình nói pháp Vu Lan này, có người hỏi mình, cái pháp mà cha mẹ tôi đó nó sẽ được 100 tuổi mà sẽ không bệnh, có đúng có thiệt không thầy? How do you answer that? Sao mình trả lời chuyện đó bây giờ? Especially when you have Western educated people, non-Asian people, they have no sense of respect. Nhất những cái đứa thời buổi này, nó theo cái nền giáo dục người Tây phương, nó không biết tôn trọng là gì hết. They don't know any better. They think you're going to ask any questions the monks cannot answer. Họ rất là thích và hỏi những cái nan vấn ông thầy, hỏi những câu hỏi mà ông thầy trả lời không được. Phải không? No. They enjoy doing that, asking questions that we don't have answers for. Thành ra thầy thắc mắc chuyện đó. I wonder about this for a long time. Is this for real, really? Don't you wonder the Westerners that come in here and listen to this? Are you guys for real? Is there some kind of superstition here? Chắc là mình mê tín dị đoan sao vậy? Clearly, you see some parents are sick. Có cha mẹ có một số bị bệnh hoạn, right? No? Some very, very rare to find people who live to be 100 years nowadays. Ít ai mà sống được 100 tuổi. Even though we just went to celebrate an old lady who made 100 years, made it to 100 years old a few weeks ago. But it's very unlikely that people live to be 100 years at all. So is this for real? Sao thời buổi này sẽ có người sống 100 tuổi được? Unless you're Japanese. Trừ phi mình là người Nhật thôi. I heard only Japanese get to live that long. Hình như người Nhật mới là sống lâu như vậy thôi. Okay. What do you say? What do you think? Quý vị nghĩ sao? Oh, I forgot. I shouldn't ask myself these hard questions. Thì quên phước là không nên tự hỏi những câu hỏi nó khó trả lời. It's because you guys are so boring. You don't ask hard questions anymore on the Ullambana festivals. Nó tại vì Vu Lan, lễ Vu Lan quý vị không hỏi câu hỏi khó, thành ra thầy nhàm quá, thầy chán quá. Is it for real? Did anyone wonder? Có ai có thắc mắc gì nữa không? And too polite to ask, và lịch sự không dám hỏi. So is this for real? Có thiệt là không có thiệt? Do you believe, by the way? Có tin là không tin? I know a lot of, at least some of you don't really believe. Thầy biết có một số quý vị thì không dám chỉ mặt ra là không có tin chuyện đó. I know you deep down you don't believe it. Yes or no? Don't raise your hands. I know, because I know you by I recognize your face. Thầy biết nhìn cái mặt, thầy biết những người đó không tin. I know it already. I knew it already.
That's why I asked for them. Thành này thầy mặc họ hỏi, but they're too polite. They don't dare ask this question. Họ lịch sự không dám hỏi thầy câu hỏi này. Tại biết thầy trả lời không được. They knew that I wouldn't be able to answer it. So is this for real? Do you believe? Có tin không tin? Who believe that what the Buddha taught is true? Ai tin rằng Đức Phật dạy là đúng? What? You're too new to be so gullible. Andres is only here like less than a month and he believes in everything already. Cái ông này mới tới chưa đầy một tháng mà nói gì tin đấy. That's unusual. Nó lạ vậy sao? Huh? Is this for real? Is it for real that if you practice this Dharma here, you come here today, recite the mantra, make an offering, recite the mantra, then your parents will live to be 100 years? Is this for real? You really believe it? Thực sự quý vị tin như vậy hả? Mình tới mình cúng dường, xong rồi mình niệm chú, xong rồi chắc chắn cha mình sẽ sống 100 tuổi. Có tin không? You really believe? Is this for real? Huh? I know no one ever asked this question in all the Ullambana festivals I've been to. Thầy tới biết lễ Vu Lan này, biết bao nhiêu năm trời, bao nhiêu năm trời mà chưa ai hỏi chuyện này hết. No one ever asked this question before. That's how polite people in this country are. Yes. Well, I don't know if 100 years, but probably it's good. It's good for them in any sense. Maybe it's good for their health. Maybe it's good for their mind or something to pray to. Good for the mind, not necessarily 100 years. For them, yeah. I mean, well, this guy is so gullible. Ông này nói vậy là tin đấy. Nói kỳ cục. Come on, where did you go to school? Probably East Coast. Yeah. No wonder we West Coast people are much more factual. Right, Tex? No? No. He's not cooperating either today. But the Buddha said, my friends, the Buddha said, your parents, your current parents, if they're still alive, will live to be 100 years by this process. Nhưng Điều Phật trong kinh nói rất rõ ràng là nếu như cái vị cử hành cái pháp này đó, thì cha mẹ cái vị đang còn sống sẽ sống được 100 tuổi. Yes, sir. Give Mr. Beaumont. It didn't work for my parents. What? It didn't work for my parents. It didn't work. So sorry to hear that. Oops. They made it into their 90s, though. They lived to their 90s. You did offer them. You did come to the Ullambana festivals the last few years. Yeah. Didn't work at all. It worked some. Work some. Nói là không có hiệu quả. Cha mẹ tôi sống được 90 mấy tuổi thì chỉ tới 100 tuổi. So why did the Buddha say that they're going to live to be 100 years? Doesn't it bother you? The Buddha lied? Huh? Đức Phật gạt quý vị hả? Really? No, it doesn't bother me. Doesn't bother you? I don't think he lied. Just like your neighbor there, you guys are just like, I like it. Huh? Just like that? Well, it's the Dharma ending age, isn't it? Maybe it doesn't work as good as it used to. It doesn't work like it used to. These four Americans. They say, I believe maybe just the times, the sign of the times doesn't work as well anymore. Yes, internet people. Internet says. What do you have to say? Do they believe? What the Buddha told was true. What we understand may not be. What? And it may work the next time around. What? You guys are making excuses for the Buddha now. Có nhiều người bây giờ biện bào chữa cho Đức Phật. You guys are horrible. Internet people are so superstitious. Mấy người trên mạng rõ ràng là mê tín dị đoan luôn nè. Okay? Yes, the man in orange. Dạ thầy con nghĩ là của cải mình phải cúng bao nhiêu mà cha mẹ mới sống 100 năm. He says maybe you didn't offer enough. Nói chắc là tại mình keo kiết không cúng đủ nữa. Probably true. Huh?
No, the Buddha never said you have to offer $100 or 20 flavors or champagne or caviar. No, he never said. He only said the 100 flavors and whatever the Sangha needs. That's all you need to do. Đức Phật đâu có nói cái việc phải cần cúng bao nhiêu, cần cúng đồ ăn ngon hay là rượu hay là vang này nọ đâu. Ngài nói cúng gì cũng được, chỉ cần cúng gì mà họ thức ăn ngon với những đồ cần thiết cho tăng đoàn là đủ rồi. Okay? That's why in my last Chinese temple we receive a lot of toothpaste and toothbrushes. Mấy Vu Lan ở chùa Ngài Tiên Hóa là toàn là kem đánh răng với lại bàn chải đánh răng. Every year it's like we receive like hundreds of toothbrushes and thousands of toothpaste things, tubes. Okay? Anyway, so anyone has an idea? So the Buddha kind of distorted the truth a little, stretched the truth a little bit. Thành Đức Phật nói là gọi là gì đó, exaggerate. What's exaggerate? Huh? Phóng đại rằng tí. Yes, ma'am, the one in blue. Hello. Yes, Master. I believe in the Buddha says truth, but I think we didn't do it right. Maybe not sincere. We didn't do it right. Now she accused me. She said the Buddha taught the right thing, but Master did it wrong. No, we're not sincere enough when we're doing it. The lay people. I feel so offended. Bào chữa nói là tại vì mình là cái pháp đúng, nhưng điều mình cử hành nó trật. She says she was not doing it right. That's why her mom cannot live to be 100 years. Sincerity, thiếu sự thành tâm. But I can be sincere for you. So in other words, I'm also lack sincerity. Thank you. Very, very, very tricky. So she insulted me. She says, it didn't work because I lack sincerity myself as well. Because my parents would not live to 100 years. My parent passed away already. My father died already. Thank you. What's your name again? Cái này chữ xéo, mắng xéo thầy nữa. Anyone who's non-believer wants to help my master out. Những người mà không tin đó, giúp thầy hay là không? Are you enjoying my difficulties? Hoặc là thấy thầy chảy mồ hôi nhễ nhại, khoái chí quá, rung đùi, ngồi rung đùi. Anna, would you like to help your master? The Buddha said, your parents will live to be 100 years. How come it's not the case? First of all, time is running out. First of all, when the Buddha says something, I assure you it's true. I believe it's true. Okay? Nếu Đức Phật nói như vậy là sự thật nó như vậy. Buddhas never lie. Đức Phật không bao giờ nói dối hết. I lie, but Buddhas don't. Thầy nói dối, nhưng đều Đức Phật không nói dối. I guarantee you that. That doesn't sound good. Thầy cam đoan cái vì vậy, Đức Phật không bao giờ nói dối. Buddhas never lie. For them to bother to speak the Dharma like this, it means it's true. Nếu Đức Phật mở cái miệng ra nói cho chúng ta nghe, tại vì cái đó là sự thật, because it's really beneficial for us. Sự thật và nó có lợi cho chúng ta. That's the only way that he would speak Dharma for us. Nói cái sự thật mà nó có rất lợi cho chúng ta. So how come? Mô Phật Thầy, con suy nghĩ Phật nói rất là đúng, nhưng mà ăn thua cái người Phật tử có thành tâm thì con, giả thiết thành tâm thì có Phật cảm ứng, không có thành tâm thì không có cảm ứng vậy thôi. Another woman is insulting me again. Thầy thêm người khác phụ và nói là phải cần thành tâm. Thầy mới nói xa nói gần rằng nếu quý vị thiếu thành tâm mà thì cha mẹ mình sống được 100 tuổi thì cha mẹ thầy cũng sống, ông thân của thầy chưa sống 100 tuổi, chết sớm rồi, 80 mấy tuổi đã chết rồi. Thầy cũng thiếu thành tâm luôn nữa. Cảm ơn cô nha. Ngày hôm nay tới tạo nghiệp. Today you come here to create offenses.
Thầy ơi. She's, yeah. Okay. Any man would like to join in and embarrass your master? Vậy nên ông có ai muốn thầm thầy mất mặt không? Huh? Feel free. It cannot get any worse than this. On a big day, this is a very big celebration, a big Dharma assembly for the Buddhists. Đây là một cái đại pháp trong Phật giáo mình. Một ngày là ngày rất là quan trọng. Okay? Go ahead, make my day. Yeah? So first of all, it's true. No doubt about it in my mind. I can only tell you in my beliefs. There's no doubt in my mind it's true. Thầy chỉ nói cái gì về cái hiểu biết của thầy thôi. Thầy tin rằng là Đức Phật nói đúng. What he taught is true. If you execute this Dharma here today, cái pháp mình cử hàng ngày hôm nay đó là sẽ khiến cha mẹ chúng ta sống 100 tuổi. It's the blessings will generate it, will allow our parents to live to be 100 years and free from illness and be happy and not lacking of anything at all. Cái pháp này giúp cha mẹ mình sống 100 tuổi, khỏe mạnh, vui vẻ, không bệnh hoạn và không thiếu thốn gì hết. It's true. That's why we're doing this. Mình làm này. But how come our parents don't? Tại sao cha mẹ mình không sống như vậy? Why is that? Okay, it's because you don't understand the Dharma. Đây là tại quý vị không hiểu cái pháp. It's not because the Buddha lied. Không phải quý vị Đức Phật nói dối. If you do this, it means that what the Buddha taught is very consistent. Cái lời Phật dạy, tất cả những trong kinh điển Phật dạy, nó rất là chính xác. It's very precise. It's very consistent. It's always consistent. Nó hoàn toàn nó ăn khớp với nhau. Why is that? What does it mean? It means that what we did today, this morning, creates the blessings that you provide to your current parents and your parents of 7 past lives. Your current parents will have the blessings to live to be 100 years. Cái phước báo mà quý vị tạo ngày hôm nay đó, khi cha mẹ quý vị còn sống đó, sẽ sống tới 100 tuổi. That's the blessings you're generating. Okay? Some people made a comment about sincerity. It's true only in the sense the sincerity, the more sincere you are, the more blessings you generate. Okay? Thành khi nói thành tâm, cái việc càng thành tâm chừng nào thì cái phước báo để sống 100 tuổi nó càng nhiều chừng đấy. Is it clear? Am I making myself clear? The blessing you generate today are those kind of blessings. Okay? Nó tạo cái phước như vậy. But how come your parents and my parents will not live to be 100 years? Tại sao cha mẹ mình không sống 100 tuổi, tới 100 tuổi? It's because they themselves have a lot of offenses that are shortening their lives. Họ không sống được 100 tuổi tại vì họ tạo những cái nghiệp để cái mạng sống họ nó cụt lại. So you have to take everything together as a whole. Thành mình phải nhìn tới vấn đề là nó tổng quát, không thể nào nói là 100 năm này. So this Dharma generates the more blessings you generate using this particular Dharma will create blessings to counteract the other offenses that actually are shortening your parents' lives. Okay? Thành ra cái mình tạo phước ngày hôm nay đó là những cái phước để khiến cha mình sống 100 năm thì nó có cảnh hưởng, nó phản ứng lại với những cái nghiệp báo mà họ đã tạo khiến cuộc sống họ nó bị cụt hơn. Okay? So if you generate enough blessings that will allow them to be 100 years, they will live to be 100 years. Okay? They will take over. Thành nếu quý vị tạo đủ phước thì họ sẽ sống lâu hơn. That's all it means. Does it make sense to you? And that's consistent with the law that cause and effect. Cái đó là nó tương ưng với cái luật nhân quả. Okay? Is that clear? So
That's why the Buddha's teaching is very, very consistent. Thành ra cái lời Đức Phật dạy, lời dạy Đức Phật nó rất là chính xác, nó rất là có lý. Okay, we generate the blessings for them to live a long life, and at the same time, they themselves are creating offenses, actually shortening their lives. So we're actually helping them right now. Thành ra một bên chúng ta đó, phía con cái chúng ta đó là tạo phước để cha mẹ chúng ta sống lâu năm hơn, lâu tuổi hơn, lớn tuổi hơn. Ngược lại, để bên phía họ tạo nghiệp thì cái mạng sống họ càng ngắn thì mình đang giúp cho họ sống lâu hơn. That's all it means. All right? So you cannot say that they're going to live, if we do what we do, and we help them live to be 102 years old. It's not possible. Thành nếu mình làm ngày hôm nay để họ sống 102 tuổi thì không có cái pháp này. It's not there. It's not this Dharma. Okay? Không phải là cái pháp này. It's something else. Does it make sense? So the Buddha is very precise. This is what's fascinating about the Buddha's wisdom. Đây là cái đặc biệt về cái trí huệ của Đức Phật. He saw that in doing this thing here that he taught us, we will create the blessings that help our parents live to be 100 years old. That's how precise he is. That's what's fascinating about his teaching. Thành cái lời Đức Phật dạy rất là chính xác. Ngài nói cái pháp này, Ngài dạy chúng ta đó chỉ giúp được cha mẹ mình sống được 100 năm tối đa thôi. Chính xác như vậy đó. Isn't that fascinating? You agree or disagree? Đồng ý hay không đồng ý? Huh? Thank you, Lord. Okay, that's all I have for you today. Let's take a short break and come back for the lunch offering. Chúng ta ngừng lại đây, mời quý vị 50 phút, xong chúng ta trở lại cúng ngọ.